friend. Welcome to Unbox and Review the Transformer Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng các bạn đến với show Unbox và Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Rồi, ok. Thì hôm nay bên cạnh mình đây là một cái em đến từ Toy World FS03. Và đây là một cái em Bumblebee trong Thế chiến thứ hai đó các bạn. Mà mình thấy có lẽ là em ấy đã bị lãng quên, vì mình thấy rất là ít anh em có thể nhắc đến em này. Ok, thì các bạn biết sao không? Cái sự xuất hiện của em này trong cái phần phim The Last Knight và kết hợp với sự xuất hiện của MB trong cái phần phim năm 1987 đó, thì nó đã phá tan cái dòng thời gian của cái phim Michael Bay và cái phim sau này nha các bạn. Rồi ok, thì bây giờ mình sẽ vào Unbox này nha. Let's go. Rồi mình cũng xin lỗi là tại vì cái hàng này cũng khá là lâu rồi, nên khi đến tay mình thì nó có bị bóp méo chút xíu. Tuy nhiên trong này vẫn là cái hàng chưa unbox nha. Bây giờ mình sẽ mở luôn nhé. Trong cái hộp lớn đó nó có hai cái hộp nhỏ, một cái hộp giấy như thế này và một cái hộp này thì có in cái hình MB nè các bạn, TWFS03 Green Hornet. Rồi cũng có một số cái thông tin. Rồi ở sau đây là cũng có một số thông tin của hãng. Rồi đây là cái dạng của chiếc xe nè, và đây dạng MB nè. Rồi bây giờ mình sẽ mở tiếp nhé. Trong này có cái gì ha? Wow, cái này là cái gì ta? Mình thấy có vẻ giống như là một cái chiếc đuôi của cái máy bay. Rồi tiếp tục. Wow. Cái đây có vẻ là một cái hình cái sân đó các bạn, để cái MB mình lên nè. Đây đây là MB của chúng ta, nhưng mà đang ở cái dạng là chiếc xe chưa có biến thành cái MB nha. Và mình thấy nó nhỏ hơn so với kỳ vọng của mình, nó có chút xíu các bạn coi nè, nằm trên bàn tay mình chút xíu thôi Đây là một cái súng nè, không phải cái búa. Đây là cái súng này nha các bạn. Và tiếp một cái súng thứ hai. Cái này khá là bé ha. Chút xíu đây là một cái mặt của MB nè. Và đây là cái phần mặt nạ nè, bạn coi nè, khá là nhỏ ha. Ok, rồi cái đây là một cái mặt nạ khác nữa mà nó nhỏ quá nên mình lấy ra rất là khó khăn nha các bạn. Rồi thì đến đây là phần unbox xong, bây giờ mình sẽ vào ngay phần review nha. Ok, thì sau khi mình đã unbox rồi thì mình đã để tất cả các thành phần có trong box lên trên cái bàn này nha các bạn. Thì ở đây mình có một cái tờ giấy nè. Cái tờ giấy này thì của hãng thôi, cũng không có gì ha. Rồi ở đây thì mình có một cái tờ giấy tiếp theo, đó là hướng dẫn cái bước trend của cái MB đó. Và ở đây thì mình thấy cái chữ cái chiếc xe này là cái chiếc Merc 320 cổ điển đó các bạn. Rồi ok, mình sẽ bỏ xuống nha. Ở đây mình lại có tiếp tục một cái đế ha, mình thấy cũng khá là ổn. Rồi đây là cái món tặng kèm trong cái hộp màu đen nè. Rồi và đây là chiếc xe và một số các cái phụ kiện đi kèm. Thì trước mắt mình sẽ review luôn cho các bạn xem cái phần tặng kèm này. Thì theo mình biết cái này là một cái đuôi máy bay và có thể trend thành một cái chân đó các bạn. Thì bây giờ mình sẽ transform cho các bạn xem nhé. Đây là một cái part của một cái máy bay. Thì bên này mình nhận thấy có một số cái chốt nè. Thì mình nghĩ cái hãng Tiwi làm cái MB này thì spam màu rất là nhiều màu luôn. Thì mình nghĩ nếu mà mình mua đủ và sưu tập đủ thì có thể là trong tương lai có những cái part khác nhau để lắp thành được một cái máy bay nha các bạn. Rồi thì tuy nhiên là cái dạng này cũng có thể biến thành được một cái chân. Thì bây giờ mình cũng sẽ trend cho các bạn coi luôn nha. Đây là dạng cái chân hoàn chỉnh nè. Đó, ở đây có cái khớp đầu gối nè. Đó, thấy chưa? Rồi thậm chí cái chân này có thể đưa lên trước nè, đưa ra sau, đưa ra trước, đưa ra sau, và có thể lắc qua bên này, lắc qua bên này luôn. Và mình phát hiện nha, ở đây có một cái khớp chỗ đây. Cái này là cái lõi nè. Cái lõi này có thể mình nghĩ gắn được một cái khớp tròn vào đây. Đó, nên mình nghĩ trong tương lai có thể là có đầy đủ các cái part để gắn lại thành một cái em robot luôn các bạn.
và cái này có thể đặt lên trên bàn được như thế này luôn nha các bạn. Đó, có thể đứng được luôn ha. Rồi, ở đây cái nhân vật chính của chúng ta ngày hôm nay là cái em Bumblebee. Tuy nhiên là khi mình unbox ra thì nó đang ở dạng là chiếc xe, và mình sẽ review cái chi tiết chiếc xe này luôn, và mình sẽ trend về dạng robot để review cái dạng robot cho các bạn xem nhé. Về cảm quan ban đầu mình nhìn thì mình thấy là khá là giống phim, nhất là hai cái phần đây nè các bạn, hai cái bánh trên này nè, trong phim nó cũng y chang như vậy luôn. Cảm giác là mình cầm nó cũng khá là nặng nha, chứ không phải là nhẹ đâu. Trong này mình nghĩ cũng khá là nhiều kim loại trong này. Và cái lớp sơn này nó sơn cái màu rất là tốt, cái chất cũ và cái chất vintage nó có rất là hay. Nó tạo cái sự cổ điển. Tuy nhiên các bạn xem trong phim nhé, ở phía trên này nè, phía đầu và phía đuôi nó có cái logo của mẹ. Tuy nhiên cái này là hãng không có bản quyền, nên mình nghĩ là cũng không có dám bỏ hai cái logo đó vào đâu. Về tổng thể thì rất là ok luôn. Các bạn có thể thấy được ở cái phần đầu nè, cái phần mặt nạ phía trước của cái xe nè, rất là đẹp ha. Mình phải nói rất là đẹp luôn, cái chi tiết nó rất là nhỏ xíu và nó giả kim loại, nó cũng làm cái hơi rỉ sét chút xíu. Ở đây có hai cái đèn, và hai cái đèn này, cái phần chụp đèn, cái phần chó đèn đó, nó làm cái màu cũ luôn. Nhìn rất là thật ha, nhìn rất là chân thật luôn. Ở phía đây thì các cái bánh cũng có thể xoay được luôn, đó, như thế này ha. Rồi, và ở phía sau nè, có những cái chi tiết kim loại kết hợp với cái màu này thì mình thấy tuyệt vời. Và những cái vị trí khớp nối với nhau để trend á, thì mình thấy rất là khít luôn. Các bạn có thể thấy nè, nó đi với nhau rất là khớp nha, cực kỳ tốt ha. Cái này khi mà mình cầm trên tay thì mình thấy có cảm tình ngay luôn các bạn. Rất là tốt, mà mình không hiểu tại sao ở Việt Nam mình thì khá là nhiều anh em ít chơi cái con này. Có vẻ nó bị lãng quên. Rồi, ở trong này cũng có các cái hàng ghế nè, bạn coi nè, đầy đủ ha. 2 ghế trước, 3 ghế sau. Và trong này cũng có các cái vị trí bảng điều khiển của một chiếc xe. Ở trên này á, thì cái phần này nè, cái phần kính này nó làm mờ đi, và cũng có hai cái khánh gạt nước. Khá là chi tiết luôn các bạn. Và bên này nè, có thể thấy được cái chữ 283 và một cái logo chữ 01 màu vàng được in cực kỳ sắc nét luôn. Mình phải nói rất là sắc nét ha. Về tổng thể thì cái xe này mình thấy là cực kỳ đẹp nếu mà để ở trên cái mặt này ha. Đó, chụp hình lên thì quá là tuyệt vời luôn các bạn ơi. Cái chất nhựa nó làm mình cảm giác như là mình cảm giác được như là chất sắt luôn đó, giả được vậy luôn đó. Rồi, ok, tuy nhiên là ở phía dưới này, ở đây các bạn xem nha. Ở phía dưới này thì mình thấy được đây, có nghĩa là mình đang suy đoán là chỗ dưới, ở trên đây là cái phần tay nè, và dưới này là cái phần chân. Cái này thì mình không có chê, cái này mình lại thích, tại vì nó gợi cho mình một cái cảm giác, cái kỷ niệm ngày xưa. Ngày xưa mình đi học, mình có tiền mình mua những cái em robot nhỏ xíu ở dưới cổng trường á, thì ở cổng trường nó cũng giống như vậy nè. Lật phía dưới là thấy tay chân đầu mình robot trong này luôn, và lật trên này thì thành một chiếc xe. Thì cái chi tiết này tự nhiên nó làm mình nhớ đến cái cảm giác ngày xưa. Mình rất là thích luôn. Cơ bản là về cái chi tiết em này thì về ở dạng xe thì mình thấy cực kỳ tốt, mình phải dùng từ cực kỳ tốt luôn. Nó khít với nhau, cái phần sơn nó làm rất là tốt, và những cái chi tiết nhỏ nhỏ họ làm khá là độ ổn và y như một chiếc xe thật. Và mình thích nhất là cái phần đầu. Các bạn nhìn phần đầu này rất là đẹp luôn ha. Ok, thì bây giờ mình sẽ bắt đầu cho em này về dạng robot nhé.
thì vừa rồi mình đã transform xong em này rồi nha các bạn. Cái cảm giác mình transform cái em này mình thấy rất là tốt luôn. Các vị trí nó khá là chính xác và các cái khớp nó đi với nhau khi mà mình bấm nghe cách rất là đã luôn ha. Tuy nhiên thì mình thấy có cái chỗ này nè, không hiểu sao không có một cái gì để gài vô, thành thử mình thấy hai cái cánh tay bên này cái chỗ giáp nó rất là lỏng luôn. Hơi tiếc chút xíu ha. Trong cái khuôn khổ video này thì mình sẽ không có làm cái tool trend vì nó khá là dài, vì vậy mình sẽ hướng dẫn cái tool trend ở một cái video khác ha. Rồi bây giờ thì mình sẽ vào ngay cái phần review nha. Trước khi vào review chi tiết và khớp thì mình cũng nói sơ tổng quan một vòng nha các bạn. Thì cái cảm giác khi mà mình train xong và nhìn ở hình dạng robot là cái cảm giác mình rất là tốt và có cái cảm tình với em ấy luôn. Cái thứ nhất là vì cái thiết kế nó bám sát cũng tương đối là giống phim đó các bạn. Cái thứ hai là cái lớp nhựa nó giả cái phần kim loại, mình phải nói là cực kỳ tốt, dùng từ cực kỳ tốt luôn chứ không phải là khá tốt nữa. Ok, và trong này có những cái vị trí mà mình thấy là nó có cái phần kim loại nha, khá là nhiều kim loại trong này. Vì vậy khi mà mình cầm em ấy lên á, mình thấy cũng không quá nhẹ đâu, nó cũng có cái cảm giác là nặng vừa đủ nha. Rồi, mình cho các bạn xem qua một vòng em ấy ha. Đó, và mình nhận thấy ở một số cái vị trí như sau. Đầu tiên là cái phần ngực nè, cái phần eo ở phía dưới nè, cái phần lõi bên trong chân, cái phần tay và cái phần bánh xe ở phía sau này thì bám sát phim. Mình coi rất là nhiều lần cái đoạn phim MB này xuất hiện và tua chậm thì mình so sánh là có những vị trí nó rất là giống phim nha các bạn. Chút xíu nữa mình phải vào review và mình sẽ nói cái chi tiết chỗ đó cho các bạn coi ha. Rồi bây giờ mình sẽ bắt đầu vào review nha. Ok, về cái phần đầu này thì cái phần đầu này cái chi tiết thì là không có giống phim lắm. Cái chi tiết đầu giống phim phải là cái đầu này nha các bạn. Đó, các bạn có thể xem cái hình mình để bên cạnh để các bạn so sánh ha. Cái đầu này mới là giống nè. Rồi, ok, vậy thì mình sẽ thay cái đầu này vào. Mình thích cái gì nó sát phim hơn ha. Vừa rồi mình đã thay cái phần đầu này bằng cái đầu này nha các bạn. Và nó rất là cứng, cực kỳ khó thay luôn. Thứ nhất là nó nhỏ và thứ hai là nó cứng. Các bạn chơi chỗ này phải cẩn thận chút xíu ha. Về cái đầu này thì mình thấy bám sát phim rất là giống phim luôn. Rồi về cái biên độ đầu thì các bạn có thể xem nhé. Ở đây có một cái khớp tròn, mình có thể xoay được 360 độ nha. Đó, xoay như thế này ha. Đó, 360 độ luôn. Và cái biên độ đầu có thể cúi xuống một chút xíu, ngửa ra một chút xíu và qua bên phải, qua bên trái một chút xíu thôi. Ok, tại vì cái khớp chỗ này nó cũng khá là hạn chế nha các bạn, tại vì cái đầu nó khá nhỏ đó. Rồi, thì ở trên đầu cũng có một cái mask. Đó, đây các bạn coi nè. Khá là ngầu ha. Cái phần mask này nó có cái hay là các bạn nhìn cái con mắt màu xanh nè. Đó, cái mắt màu xanh này nó theo cái đường giống như là cái đường tia chớp điện, nó đi xếp xéo xéo nhau và mình nhìn giống như là có dòng điện chạy ở trong đó, những cái led nó đang chạy trong đó, nó rất là đẹp luôn. Mình hơi tiếc chút xíu nếu mà cái đầu này có thể tích hợp được một cái pin và có một cái phần mắt phát sáng thì cái này mình nghĩ nó sẽ đẹp hơn rất là nhiều ha. Cái phần thân đó thì cái phần thân này các bạn có thể xem trong cái phim mình đã tua đi tua lại rất là nhiều lần rồi. Có thể nó không có giống nhiều nhưng mà ở đây nó cũng lấy được cái hình dạng gần như là giống nè. Cái trong phim thì cái này nó tách ra hơn một chút xíu ha. Và bên phần này có cái chữ, đây là cái chữ Z87 và trong phim là cái chữ là số 12. Không hiểu sao người ta không có dám in, mình nghĩ là do bản quyền nên không dám in đúng cái chữ đó luôn, chứ trong phim ở đây là cái số 12 này các bạn. Rồi, về cái phần piston ở bên dưới này cũng làm giống phim luôn nha. Và cái thực sự mình rất là thích là những cái chi tiết ở đây nè. Nếu các bạn nhìn như thế này các bạn không nghĩ nó là nhựa đâu mà phải nghĩ nó là kim loại reset. Cái lớp nhựa này họ sơn cái lớp reset cực kỳ tốt mà mình phải nói là không thua kém gì các hãng lớn luôn nha các bạn. Toy World làm cái này quá là tuyệt vời luôn. Mình nhìn mình cực kỳ có cảm tình và thích luôn, không hiểu sao cái chi tiết nhỏ xíu vậy nhưng mà họ đúc được cắt khắc và nó rất là nét. Và cái phần sơn á, họ làm cực kỳ tốt luôn. Cái con nhỏ xíu như thế này mà họ sơn được như thế này, thực sự là mình không có gì để nói luôn các bạn, tuyệt vời luôn đó. Và ở phía sau này đó thì mình cũng coi phim, mình cũng thấy là
nó cũng giống phim luôn ha, nó rất là hay. Tuy có không thể tuyệt đối được nhưng mà mình thấy hãng đã cố gắng làm cũng tương đối giống rồi. Về cái biên độ thì các bạn xem nhé, cái biên độ mình có thể xoay được 360 độ luôn nha các bạn. Wow, cũng khá là ổn ha. Các bạn coi nè, xoay 360 độ luôn nha. Đó. Như vậy thì nó có thể hỗ trợ cái pose dáng tốt hơn đó các bạn. Và về cái thân này thì có thể gập ra sau và ra trước được như thế này nha. Đó, các bạn xem nhé, xem biên độ nhé, như thế này, đó cũng được như thế này, cũng tương đối ha. Rồi ở cái phần ngực này thì các bạn để ý thấy ở đây họ cũng làm những con ốc đinh tán á. Giả những con ốc đinh tán rất là chi tiết và nhỏ ở đây ha. Theo mình đây là một cái chi tiết mà hãng làm rất có tâm và nó mô phỏng được, mình tạo cho mình cảm giác khi mình nhìn vô nó rất là chân thật luôn nha. Đó, các bạn xem nè, những cái đinh tán nhỏ xíu và tạo cái reset ở trên cái phần ngực này nè. Quá là tốt ha. Về cái phần thân là như vậy thôi nha các bạn. Về ở cái tay này thì các bạn xem nhé, cái biên độ nè, đưa lên được như thế này và đưa xuống được như thế này. Và ở đây là cái khớp tròn, vì vậy chúng ta cũng có thể khá là linh hoạt ha. Đó. Đây, đầu tiên nha, ở đây có một cái khớp phía bên trong nè, các bạn xem nhé. Đó, mình sẽ đưa lên, đưa xuống như thế này, thì cái khớp này chỉ là cái khớp phụ thôi. Cái khớp phụ này là để transform đó các bạn, chứ nó không có tác dụng cử động mấy nha. Và cái khớp tròn này mới là cái chính để cái cử động cái biên độ này nha. Đó, và mình có thể xoay được cái hướng như thế này ha. Khớp tròn thì mình có thể xoay được nhiều hướng, tuy nhiên các bạn để ý chút xíu là mình có cái phần bánh xe này nè, nó rất là dễ vướng. Thì các bạn phải để ý chút xíu thì nó sẽ đỡ vướng hơn và các bạn có thể xoay được các cái hướng tốt hơn. Đó, như thế này, đó, mình xoay vậy nó rớt ra luôn nè. Đó, đó mình mới nói các bạn để ý thì mình cũng bị rớt ra luôn đó. Rồi, ok, mình sẽ gắn lại nha. Ở đây thì mình cũng thấy có một cái khớp cổ tay, cái khớp của cái cùi chỏ như thế này nha. Cái biên độ nó như thế này nè các bạn. Đó, đưa lên như thế này một chút xíu thôi và đưa như thế này, đưa lên, đưa xuống. Mình sẽ để nghiêng cho dễ xem nhé. Đưa lên, rồi đưa xuống. Và ở trong này cũng có một cái khớp tròn, mình có thể xoay được nha. Cái chỗ này là mình khó chịu quá luôn. Nó cứ rớt xuống, nó không có dính được ha, nó hơi khó chút xíu. Đó, các bạn xem nè, ở đây mình cũng có thể xoay được như thế này nhé. Rồi, ngoài ra thì cái phần giáp ở chỗ này nè, bạn xem nè, cũng có thể đẩy qua để lại được một chút xíu. Đó, để tạo được những cái hình dáng nó tốt hơn ha. Rồi, về phần bàn tay thì cái bàn tay này nó cũng không có quá nhiều đâu các bạn. Nó chỉ gập lên gập xuống như thế này, và ở đây có 3 ngón tay nó dính vào nhau luôn. Nó có 2 cái điểm khớp, một điểm chỗ đây và một cái điểm chỗ đây như thế này. Và cái khớp này là khớp chung của cái bàn tay và cái ngón tay. Thì ở đây cũng chỉ có một cái ngón cứng ở đây thôi, như thế này ha. Các bạn xem nè. Đó, đưa lên đưa xuống như thế này thôi. Cũng không trách được, tại vì cái này nó quá nhỏ, họ cũng rất là khó làm được cái chi tiết cái bàn tay nhiều nha các bạn. Thì cơ bản là cái phần tay, cái khớp là như vậy. Về cái chi tiết á, thì mình thấy cái phần tay này làm cũng rất là ok luôn các bạn ơi. Các bạn xem những cái phần nhựa này nè, tuy là nhựa thôi nhưng mà họ sơn, họ vả rất là đẹp luôn. Mình phải nói cái từ là rất là đẹp, mình phải nói nhắc đi nhắc lại luôn, cực kỳ đẹp luôn. Tại vì cái phần nhựa này họ làm cái reset cực kỳ có tâm luôn, và cái cảm giác mình nhìn vào mình thấy nó như là một cái miếng kim loại thực sự. Và ở đây có những chi tiết nhỏ xíu nè. Mình thấy các cái số 52 và số 283 được in rất là sắc nét nha. Và phía trên này cái phần cẳng tay đó, cái chỗ này là cánh tay này, thì ở đây cũng mô phỏng, cũng gần giống cái phim, cái đường xéo này là các bạn có thể thấy được ha. Và ở đây cũng có những con ốc đinh tán luôn, họ cũng làm tuyệt vời. Tuy nhiên là mình thấy cái chỗ này hơi tiếc một chút xíu. Các bạn xem nhé, nếu mà ở đây có một cái chốt gì gài để cho cái phần này nó dính hẳn vào đây luôn á, thì mình thấy nó sẽ là tốt hơn nha các bạn. Cơ bản là cái phần các bạn nhìn cái bên này nè, đó các bạn, những cái chi tiết máy và những cái phần này nó giả cái chi tiết kim loại bằng đồng nữa, nhìn nó rất là sắc nét và mình phải dùng từ là tinh xảo luôn đó, và cực kỳ đẹp luôn. Wow, mình review mà mình thấy mình thích cực kỳ luôn, không hiểu sao cái em này mình thấy cảm tình đặc biệt. Rồi ok, đó là về cái phần tay ha. Về cái phần chân thì ở dưới chân này các bạn đã thấy
cái phần háng này có một cái phần hình và ở đây cũng có cái chi tiết giả đồng, mà cái chi tiết giả đồng này họ làm cực kỳ sắc bén, các bạn có thể xem nhé. Wow, nó đúc làm sao mà cực kỳ bén luôn, và cái giả kim loại mình thấy tuyệt vời, không có gì để chê luôn các bạn. Một cái em nhỏ thế này mà họ làm cực kỳ chăm chút ha. Toy War làm cái này tốt quá luôn các bạn ơi. Rồi cái phần chân này á thì các bạn xem nhé, cái biên độ chân nè mình sẽ đưa lại được như thế này đó, đưa cao được như thế này, rồi mình sẽ đưa xuống như thế này đó, và đá lên phía trước như thế này đó. Mình để bên hông cho các bạn xem nha. Rồi đưa xuống và đá ra sau như thế này đó, đó. Đó. Thì cái phía sau này thì các bạn lưu ý chút xíu nha. Ở đây nè, nó có một cái chỗ này nó rất là dễ bị vướng vào này, nên khi lúc nãy mình đưa lên nó chỉ được tới đây thôi. Tuy nhiên các bạn lắc qua chút xíu, các bạn có thể đưa lên được cao hơn nha, cao như thế này. Mình để ý chút xíu thì mình sẽ bâu được cái biên độ nó tốt hơn đó các bạn. Rồi bây giờ mình sẽ đưa xuống lại đó. Rồi tuy nhiên á, là cái chỗ này vẫn còn một cái khớp nữa, có thể lắc ra sau và lắc ra được phía trước. Nhưng mà nếu mà để cái phần giáp này ở đây á, thì mình chỉ lắc được như đây thôi, nó sẽ bị vướng cái phần giáp chỗ này. Tuy nhiên nếu mà mình dỡ ra chút xíu như thế này ha, rồi mình sẽ đẩy được tới trước hơn một chút nữa. Các bạn thấy chưa? Rồi mình sẽ đưa lại ra sau nha. Rồi đó, mình thấy cũng khá là linh hoạt đấy. Rồi ở cái phần chân này á, cái đầu gối á, thì cái biên độ nó như thế này nè các bạn. Đây. Và đưa được ra sau như thế này. Đó, như thế này thôi. Và ra sau như thế này. Và ở đây có thêm một cái khớp nữa. Thì cái khớp này giúp cái chân này có thể đá ra sau được tốt hơn. Đó, nó sâu được như thế này. Tuy nhiên không biết cái con của mình nó bị sao, nhưng cái chân này nè, cái chỗ này nó hơi lỏng một chút xíu nè, các bạn thấy không? Cái này có thể là do nhân phẩm đây. Rồi. Và cái này có thể đưa lên được như thế này. Tuy nhiên là cũng không ai để cái dáng chân nó kỳ cục như thế này ha. Thì cái này, cái khớp này chủ yếu mình nghĩ nó là để transform nha các bạn. Đó các bạn xem nè. Cái bên này của mình nó không có bị như cái chân bên phải ha. Nó cũng khá là chắc chứ nó đâu có bị vậy đâu. Thì bên này nó lại bị lỏng như thế này. Có thể là cái phần này, cái khớp này nó bị lỗi một chút xíu nha các bạn. Rồi về cái phần bàn chân á thì các bạn xem nhé. Đây, mình có thể lắc qua như thế này, vào trong, ra ngoài, vào trong, ra ngoài một chút xíu. Rồi có thể lúc lắc được chút xíu thôi. Có vẻ là không có gập lên gập xuống được, tại vì ở đây có một cái chốt nó mình khóa vào cho đây rồi. Ở đây nè, lúc transform xong phải khóa để cái bàn chân nó chắc hơn. Về cái biên độ bàn chân thì nó cũng chỉ như vậy thôi. Về cái chi tiết thì mình thấy ở cái chân phía này có vẻ tập trung khá là nhiều kim loại, nhất là cái phần lõi này nha các bạn. Thì ở đây á, trong phim á, thì mình thấy ở đây có một số cái giáp hình tam giác nó sẽ trắng ở đây nữa. Tuy nhiên là ở đây thì không thấy xuất hiện nha. Và cái phần lõi bên trong này nè thì hãng cũng đã cố gắng làm cho giống phim rồi. Mình thấy mình tua chậm thì mình thấy cái phần chân nó có những cái chi tiết tròn và những cái chi tiết như thế này, thì mình thấy cũng khá là tốt rồi ha. Rồi ở đây cái phần nhựa thì mình cũng như mình đã nói rồi, thì nó làm cũng khá là ổn. Nhìn nó cũng ra cái chất giống như là cái kim loại mà được sơn cái lớp giống như là nhựa lên trên đó vậy đó. Nhưng mà thật sự là nó là nhựa thôi. Và ở đây cũng có cái chữ là 283 và ở đây có chữ 01 nè, được in khá là sắc nét ha. Và cái phần kim loại dưới này thì mình thấy làm khá là tốt. Có nghĩa là họ giả cái kim loại mình nhìn rất cực kỳ ưng ý luôn. Những cái chi tiết ở phía dưới chân này nè thì họ làm cái chất rỉ sét và kết hợp được những cái màu rỉ sét, cái màu nó rất là hay luôn, mình không biết mô tả như thế nào nữa. Tuy nhiên là cái chất rỉ sét họ làm được cái hai màu luôn. Ở đây là cái màu xám xám làm giả rỉ, và ở đây là cái màu của cái màu kim loại luôn. Nó kết hợp với nhau tạo nên một cái tổng hòa mình nhìn nó rất là tốt luôn. Với con mắt của một cái người mà mình cũng đã từng làm thiết kế qua thì mình thấy ở đây là cái sự phối hợp màu nó ok, tuyệt vời. Rồi xong.
Ok, đây là MB cổng trường phiên bản siêu cấp VIP mà mọi người có thể đã bỏ quên em ấy. Tuy nhiên đối với mình thì không thể nào quên được một cái em như thế này được. Và hôm nay mình sẽ nhắc cho các bạn nhớ lại. Chúng ta có một cái hình dạng MB rất là ok và hay ho luôn nha. Về cái phần sau này thì hãng cũng cố gắng làm bám sát cái phim. Thì ở đây mình thấy có hai cái bánh xe nó cũng khá giống phim, và cái chỗ này cũng mình thấy cũng khá là ok nè. Tuy nhiên á, thì mình thấy cái phần giả kim loại nó lại tập trung ở cái phía trước nhiều hơn đó, các bạn thấy không? Và cái phía sau thì lại cái cảm giác nó nhựa và cái chi tiết nó hơi thô hơn một chút xíu. Nếu cái này hãng chú tâm làm thêm một chút xíu nữa thôi thì mình nghĩ cái phía sau nhìn nó sẽ đẹp hơn nữa ha. Đó, chỉ vậy thôi. Tuy nhiên thì em này về tổng thể nhá, và về thiết kế nè, về cái chất sơn giả này kia thì đối với mình là cực kỳ tốt luôn các bạn. Với một sản phẩm nhỏ như thế này mà Toy World làm như thế này thì mình thấy là cũng khó mà chê được ha. Rồi, thì em này cũng có một số cái đồ chơi khác đi kèm nữa. Cái phần máy bay này thì có thể cho MB cầm lên trên tay được luôn nha các bạn. Rồi, rồi ở đây mình có một cái búa. Cái búa này á, thì các bạn xem nhé. Cái búa này có thể là mình gắn được ở phía sau. Nếu gắn đúng chiều thì mình sẽ gắn như thế này ha. Đây. Đó, gắn như trong phim là gắn như thế này. Rồi, phía trước thì mình sẽ có hai cái khẩu súng nè. Ở trong cái bàn tay này nó có một cái chi tiết nhỏ xíu luôn. Đây. Rồi mình sẽ gắn vào cái chỗ này nha. Các bạn xem nha. Đây là cái hình dạng chiến đấu trong cái phim đó. Ở sau là đeo cái phần búa và hai tay cầm hai cái súng bắn. Đó, rồi, ok. Tuy nhiên cũng chưa hết nữa. Thì như hồi nãy mình nói là ở trong cái này nó có hai cái mặt nạ nha các bạn. Đó, hai cái mặt nạ như thế này thì cái mặt nạ mà trong cái mặt mà mình nói giống phim đó thì nó sẽ gắn cho cái đầu này, và cái mặt này á thì sẽ gắn cho cái đầu này nè. Đó, các bạn xem nha, hai cái đầu này cũng khá là ngầu nhau ha. Có thể thay đổi nhau, tuy nhiên mình thích cái mặt này hơn chút xíu, tại vì cái mặt này nó có cái phần mắt khá là ấn tượng ha. Ở đây á, cây súng, cây búa này có thể gỡ ra như thế này và có thể kết hợp được với cái phần này. Đó, như thế này, và mình có thể gắn lên cái thành xe được nha các bạn. Thì chút xíu nữa vào phần show đó mình sẽ gắn vào cái thành xe đó. Rồi, ở đây cũng vậy, cũng gắn vào được luôn. Tuy nhiên á thì mình nghĩ cái này là bị nhân phẩm luôn các bạn ơi. Đúng ra thì cái này nó phải đẩy vào sát được như thế này này. Tuy nhiên của mình nó không có đẩy được. Đó, nó bị lỗi chỗ này nè, không có đẩy được. Mình đẩy cách mấy cũng không có vào được nha các bạn. Thì cái này thì tạm gắn nó lệch chiều chút xíu thôi. Đó, tại vì cái phần này nó sẽ gắn vào cái thành xe nè. Mình thử là cái phần này nó sẽ gắn vào thành xe nè. Nếu mà xoay được á thì cái phần này, cái súng nó sẽ hướng ở phía trước. Và nếu mà để thế này thì cái súng nó sẽ hướng qua bên hông. Có vẻ là không có ok lắm, nhưng mà cái này thì thôi, mình cứng quá mình không có đẩy vào được nha các bạn. Rồi, cơ bản thì những cái đồ chơi của các em này là như vậy thôi nha. Ok, thì vừa rồi mình đã unbox và review xong em Bumblebee Thế chiến thứ hai TWFS03 nha các bạn. Các bạn thấy sao về em này thì hãy cho mình biết ở dưới phần comment. Nếu thích thì hãy cho mình một like, một share và bấm thêm một nút subscribe nếu chưa subscribe nha. Còn bây giờ thì bye bye và hẹn gặp lại các bạn ở trong các video sau. Và đừng bỏ quên cái phần show nha. Let's go!